Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 13, sau khi tất cả mọi người đến Sơn Hải Cung để tham gia cửa ải đầu tiên, thấy sự khó khăn và thiên vị, rất nhiều người đã bỏ cuộc. Thế nhưng mặc kệ bọn họ, Tần Vũ vẫn lạnh lùng một mình tiến lên. Cứ thế, anh ấy một mình tiến vào bên trong màn chắn kia và bước lên từng bậc đá. Mặc dù vậy, Tần Vũ vừa vào đã gặp phải một luồng áp lực rất lớn ập tới. Ngay lập tức, Tần Vũ đã phải dùng ra năng lượng của mình đón đỡ. Đáng tiếc, anh ấy vẫn bị áp lực kia hất văng. Suy nghĩ một chút, Tần Vũ lại tiếp tục leo lên. Sau vài lần, đến khi áp lực giảm xuống, Tần Vũ mới chật vật bước từng bước tiến lên bậc thang dài dằng dẵng như chớp mắt. Thấy Tần Vũ như vậy, ở bên ngoài, một đám người vẫn đang chú tâm quan sát và không ngừng bàn luận cùng nhau. Vào lúc đó, cái tên Chu Hiển sau khi được thiên vị, hắn ta lúc này đã được gặp mặt một trong 3 vị thiên tôn ở Sơn Hải Cung. Vừa tới nơi, Chu Hiển lập tức quỳ xuống trước mặt Lôi Phạt Thiên Tôn. Thấy tên này xuất hiện, vị thiên tôn kia liền cất lời trao đổi với Chu Hiển. Sau một hồi, ông cũng liền ban cho tên kia phần thưởng là Hồng Mông Linh Bảo để hắn có thể tham gia chiêu thân. Xong xuôi, tên này cũng liền hành lễ rồi đắc ý rời đi. Khi hắn ta xuất hiện trở lại, đã ở dưới chân bậc thang và nhìn Tần Vũ với vẻ đắc ý. Sau đó, hắn ta còn buông lời khiêu khích khiến mọi người không khỏi nóng mắt. Thế nhưng, nhìn Tần Vũ đang không ngừng cố gắng kia, bọn họ cũng hành động. Ngay lập tức, 3 người đang do dự kia cũng liền đi theo sau Tần Vũ và leo lên từng bậc thang một cách chật vật. Cứ thế, 4 người chậm rãi bước từng bước về phía trước, áp lực là cực lớn khiến thân thể 3 người muốn di chuyển cũng gặp phải rất nhiều khó khăn. Tuy nhiên, sau khi bước được vài bậc, Tần Vũ lại vô tình bước vào một không gian khác, xung quanh anh ấy không còn ai, áp lực mạnh hơn ập tới. Ngay tức khắc, nó liền khiến Tần Vũ khuỵu cả người xuống. Sau đó, một sự tranh vênh cũng liền xuất hiện, khiến Tần Vũ chơi với. Lúc này, trước mắt Tần Vũ, những bậc thang cứ như bị biến mất và đang dần tan vỡ. Giờ khắc đó, thân thể anh ấy như bị đưa lên không trung. Thế nhưng, Tần Vũ rất nhanh đã tỉnh táo lại và cảm ngộ. Ngay lập tức, anh ấy phát hiện ra thứ vừa rồi chỉ là ảo giác mà thôi. Bởi vậy, Tần Vũ rất nhanh tỉnh táo lại và lại một lần nữa thoát ra khỏi huyễn cảnh và tiếp tục bước tiếp về phía trước. Tuy nhiên, sự khó khăn của huyễn cảnh vừa rồi làm Tần Vũ gương mặt không khỏi bầm dập, phải rất cố gắng anh ấy mới có thể bước tiếp. Mặc dù vậy, nguy hiểm vẫn chưa hết. Càng bước tiếp, Tần Vũ lại càng phải đối mặt với nhiều thử thách hơn. Lúc này, trời cao lại một lần nữa xuất hiện dị tượng, mây đen ầm ầm kéo tới thành vòng xoáy, từ bên trong đó, lôi địa cũng liền phóng ra. Sau đó là bùm một tiếng, toàn bộ lôi địa khổng lồ lao thẳng về phía Tần Vũ, khiến anh ấy đau đớn cắn răng chịu đựng. Phải rất cố gắng, Tần Vũ mới thoát ra được cửa ải đó. Đến những bậc thang tiếp theo, trước mắt Tần Vũ lại xuất hiện từng con mắt với những chiếc gai nhọn. Từ trong con mắt ấy ẩn chứa rất nhiều năng lượng, nó cứ thế lao về phía Tần Vũ và tấn công vô cùng quyết liệt, khiến thân thể anh ấy đau đớn. Tới đây, Tần Vũ gầm lên. Ngay sau đó, một quả cầu năng lượng xuất hiện trên tay rồi đập thẳng xuống mặt đất, kinh khí bạo phát liền phá tan toàn bộ. Những con mắt kia, không gian lại một lần nữa trở về với thực tại. Cứ thế, Tần Vũ đã đi được một quãng đường rất dài, bàn chân chậm rãi bước từng bước mặc kệ sóng gió hay giá lạnh xuyên qua. Tuy nhiên, phía sau Tần Vũ, những người khác cũng rất kiên trì, mặc dù họ cũng gặp phải khó khăn và nguy hiểm, thế nhưng vẫn chưa ai bỏ cuộc. Mặc dù vậy, thử thách cũng ngày càng lớn đến với 4 người, xung quanh người họ lúc này đều được màn chắn bảo vệ, sức ép của kình phong là cực lớn. Vừa qua từng bậc thang, Tần Vũ lại cảm ngộ được rất nhiều điều, bởi thế mà ngay sau đó, tốc độ của anh ấy đã được gia tăng, bỏ xa 3 người còn lại. Nói là thế, khó khăn của Tần Vũ vẫn chưa hết, càng đi, áp lực lại càng gia tăng, bên ngoài cơ thể giáp trụ đã xộc xệch, trên mặt anh ấy chẳng chịt vết thương. Cuối cùng là gầm lên một tiếng thét dài, đánh tan mọi áp lực đang ập xuống. Từ trên người Tần Vũ, một vụ nổ bạo phát ra xung quanh. Khi sức mạnh đến cực điểm, Tần Vũ mới cố gắng tới được đỉnh Thông Thiên nằm ở cuối những bậc thang dài dằng dẵng. Đến đây, một thanh âm vang lên nói: "Tần Vũ huynh, Thiên Tôn người đang đợi huynh trong Tiêu Diêu Điện." Nói rồi, hai người khi nãy liền dẫn Tần Vũ đi tới Tiêu Diêu Điện. Rất nhanh đi tới đây, Tần Vũ đã thấy vị Thiên Tôn kia đứng lạnh lùng ngay trước mắt. Ngay lập tức, Tần Vũ liền cung kính hành lễ hỏi: "Vạn bối Tần Vũ, tham kiến Tiêu Diêu Thiên Tôn tiền bối." "Tốt lắm, tới đây đi, đại ca và nhị ca ta rất quan tâm tới việc chiêu thân của ngươi. Ngoài việc đó ra, chúng ta còn rất quan tâm tới Hầu Phí và Hắc Vũ." Tới đây, ông cũng liền nói cho Tần Vũ biết sự quan tâm của mình đến Hắc Vũ và cảm ngộ thời gian pháp tắc của hắn khiến Tần Vũ cũng hiếu kỳ. Trò chuyện một hồi, ông liền tặng Tần Vũ Bích Tuyền Hồ Lô làm vật cầu thân. Tuy nhiên, trước khi Tần Vũ đi, Tiêu Diêu Thiên Tôn còn nói cho anh ấy biết, Phiêu Vũ Thiên Tôn vẫn ở gần đây, nếu như may mắn sẽ gặp được ông. Nghe vậy, Tần Vũ liền cảm tạ rồi kiếm một nơi trên đảo này tiến hành tu luyện, chờ đợi cơ duyên gặp Phiêu Vũ Thiên Tôn. Và liệu rằng tiếp theo sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!